Hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn mã router MyPool MP1800X-40W chuyên dùng làm router access cho các văn phòng doanh nghiệp nhỏ, văn phòng chi nhánh với khả năng chịu tải trong khoảng 20 đến 30 user, tương đương với khoảng 40 cho đến 60 client. Ok, mình sẽ unbox luôn cho các bạn xem bên trong hộp thiết bị thì có gì nhá. Đây là thiết bị của chúng ta này, thì các bạn sẽ thấy là sản phẩm được thiết kế rất là nhỏ gọn. Đó, nằm vừa trên lòng bàn tay mình luôn này. Đó, nhưng mà hiệu suất thì vẫn rất là ok nhá. Đi kèm với thiết bị thì sẽ có sẵn đó là 4 chiếc anten này. Đây, 1, 2, 3, 4 chiếc anten đã có sẵn đi kèm trong thiết bị rồi. Và anten này thì sẽ dùng để mà chúng ta sẽ lắp vào các cái đầu nối anten ở trên thiết bị này. Mặt trước có 2 đầu. Đó, và mặt sau thì cũng có 2 đầu nữa, phục vụ cho việc đó là router có thể phát wifi được. Và thiết bị thì hỗ trợ wifi chuẩn N các bạn nhé, phát wifi trên băng tần 2.4 GHz. Dòng router MyPool 1800X-40 thì sẽ có 3 model khác nhau. Và đây là model duy nhất mà sẽ hỗ trợ tính năng đó là phát wifi. Ok, phụ kiện tiếp theo thì các bạn sẽ thấy là có một chiếc dây console đi kèm này. Thì dây console này là cái loại mà một đầu sẽ là RJ45 này và một đầu là RS232. Và đầu RJ45 này thì chúng ta sẽ có thể cắm vào trong cổng console của thiết bị ở đây. Đó. Và đầu còn lại này thì vốn là để cắm vào máy tính. Tuy nhiên thì hiện tại các cái máy tính đời mới thì không còn hỗ trợ cái cổng RS232 này nữa. Cho nên là các bạn sẽ cần đến một cái cổng chuyển đổi từ đầu RS232 này sang đầu USB để chúng ta cắm vào máy tính và tiến hành cấu hình CLI cho thiết bị nhé. Tiếp theo thì hãng cũng trang bị sẵn một cái dây LAN này, 2 đầu RJ45 cho chúng ta. Và cuối cùng thì là một cái tai rack để chúng ta cố định thiết bị. Ok, giờ thì chúng ta sẽ xem đến thiết kế mặt trước của router nhé. Thì các bạn sẽ thấy là đầu tiên là sẽ có một cái nút reset nhỏ xíu ở ngoài cùng này. Đó, nút này thì sẽ dùng để mà chúng ta khôi phục lại cài đặt gốc cho router trong trường hợp mà nó gặp sự cố gì đó khó khắc phục. Bên cạnh nút reset thì sẽ là hệ thống các cái đèn LED này, như là đèn system, rồi là đèn wifi hay là đèn báo hiệu trạng thái của các sim. Và tiếp theo nữa thì sẽ là một cái cổng USB 2.0 này để chúng ta có thể là update OS cho router hay là lấy log của router hoặc là import, export các cái file cấu hình cho router. Và bên cạnh nữa thì là một cổng console dùng để cấu hình như mình có chia sẻ lúc nãy rồi. Tiếp theo về giao diện kết nối của thiết bị thì các bạn sẽ thấy là có 5 cổng Ethernet RJ45 1GB ở đây và có thể linh hoạt cấu hình làm cổng LAN hay là WAN đều được. Tức là tối đa chúng ta sẽ có thể sử dụng tới 4 cổng WAN ở trên thiết bị này. Và với việc mà có nhiều cổng WAN như vậy thì hoàn toàn chúng ta có thể cấu hình nhiều đường Internet khác nhau, chạy load balancing hoặc là chạy active standby để dự phòng. Ngoài ra thì chúng ta cũng có thể cấu hình cộng gộp băng thông trên các đường Internet này nữa. Thì cộng gộp băng thông tức là chúng ta sẽ có thể cấu hình nhiều cái port vật lý này thành một port logic với băng thông cao hơn. Như vậy thì sẽ đem tới cái trải nghiệm mạng với tốc độ cao hơn rất là nhiều. Và bên trên cùng này thì sẽ là hai cái đầu nối anten để chúng ta có thể lắp thêm cái anten rời này vào phục vụ cái kết nối wifi. Ok, chúng ta cùng xem thiết kế mặt sau của router nhé. Ở mặt sau thì cũng sẽ có hai cái đầu nối anten nữa. Đó, để chúng ta lắp thêm anten vào. Và ở phía này thì sẽ có một cái cổng nguồn DC 12V. Và ở đây thì sẽ là một cái đèn power, báo hiệu trạng thái nguồn của thiết bị. Và tiếp theo ở phía này thì chúng ta sẽ có hai cái slot để cắm thêm sim vào đây. Đó, cung cấp thêm các cái đường WAN 3G 4G cho router trong quá trình sử dụng. Và hai cái đường WAN 3G 4G này thì hoàn toàn là chúng ta có thể backup cho các cái đường Internet ở đây. Đó, để đảm bảo được cái sự linh hoạt cũng như là tính dự phòng cho mạng của chúng ta. Cuối cùng ở đây thì là một cái cổng nối đất để đảm bảo an toàn về điện trong quá trình chúng ta sử dụng thiết bị. Router được trang bị phần cứng rất là mạnh mẽ với CPU dual core 1GHz, RAM 512MB và flash 128MB. Cho nên là dù có kích thước nhỏ gọn như thế này nhưng mà hiệu suất của thiết bị vẫn rất là tốt với WAN throughput lớn hơn hoặc là bằng 250 kbps. Và thiết bị thì có vỏ kim loại cũng như là đạt chuẩn bảo vệ IP30
với giải nhiệt độ hoạt động rất là rộng từ âm 20 cho đến 60 độ C. Cho nên là hoàn toàn chúng ta có thể sử dụng router ở trong các môi trường có nhiệt độ cao. Và về những tính năng nổi bật nhất thì router hỗ trợ rất là nhiều các cái giao thức WAN linh hoạt khác nhau, chẳng hạn như là DDR, PPPoE, EDP, DHCP, Static, 4G hay là 3G. Và các cái chức năng định tuyến nâng cao như là BGP, MPLS, VPLS và đầy đủ các cái tính năng của IPv6 như là IPv6 Static này, RIP-NG, OSPF v3, ISIS v6, BGP 4 cộng hay là IPv6 Policy Routing. Tiếp theo không thể thiếu được trên một chiếc router đó là tính năng VPN, đúng không ạ? Thì MyPool MP1800X-40W cũng hỗ trợ các cái kết nối an toàn thông qua các cái đường hầm bảo mật như là GRE, L2TP hay là IPsec, DVPN để liên lạc giữa các chi nhánh về trụ sở chính hay là giữa hai mạng văn phòng chi nhánh với nhau để có thể sử dụng được tài nguyên của nhau. Và khi đó thì dù là đang đi công tác hay là ở văn phòng chi nhánh thì nhân viên hoàn toàn vẫn có thể truy cập được vào tài nguyên chung của công ty để có thể làm việc một cách hiệu quả. Và một cái điểm rất đặc biệt ở trên router đó là đã tích hợp sẵn một số các tính năng bảo mật như là Stateful Firewall, IPS, URL Filtering, VPN Access để quản lý các cái luồng dữ liệu đến và đi cũng như là ngăn chặn các truy cập trái phép xâm nhập vào trong hệ thống mạng doanh nghiệp. Và tính năng lọc URL thì sẽ giúp ngăn chặn các cái trang web độc hại. Và đây là các cái tính năng mà thường thì với một số hãng khác chúng ta phải sử dụng firewall chuyên dụng mới có, thậm chí là mua license mới có. Tất nhiên thì tính năng firewall ở trên router này sẽ chỉ dừng lại ở mức cơ bản thôi. Tuy nhiên thì đối với những cái mạng doanh nghiệp chi nhánh, văn phòng nhỏ thì như vậy cũng là quá đủ để dùng rồi. Ngoài ra thì router cũng có độ tin cậy rất cao khi cung cấp nhiều link backup để đảm bảo khả năng kết nối cũng như là khả năng phát hiện lỗi nhanh chỉ tính bằng mili giây hay là hỗ trợ tự động khôi phục. Và tính năng ZTP thông qua DHCP, EDP hay là USB thì cũng sẽ hỗ trợ đẩy cấu hình tự động và nhờ vậy thì cũng giúp cho IT dễ dàng hơn trong việc cài đặt cũng như là cấu hình thiết bị. Và để quản trị cũng như là cấu hình cho router MP1800X-40W thì chúng ta sẽ có rất nhiều các cái phương thức linh hoạt khác nhau, chẳng hạn như là giao diện dòng lệnh CLI truyền thống này, hoặc là có thể truy cập theo net, SSH từ xa, hoặc là truy cập thông qua giao diện web, HTTP, HTTPS hay là telemetry. Và các bạn cứ quen phương thức nào thì chúng ta sẽ dùng cái phương thức đó cho nó tiện. Ngoài ra thì router hoàn toàn có thể được quản trị ở trên MMC Cloud nữa, là một cái giải pháp cloud hoàn toàn miễn phí của MyPool, có server đặt tại Việt Nam và bên mình đang trực tiếp hỗ trợ cho khách hàng, hay là có thể quản trị qua BD-WAN nữa. Và BD-WAN thì là một cái giải pháp SD-WAN chuyên dùng cho các cái trụ sở hay là văn phòng chi nhánh doanh nghiệp lớn, và nó sẽ giúp đó là hiển thị trực quan toàn diện, quản lý tập trung, tối ưu hóa mạng theo thời gian thực, dựa trên các cái chính sách người dùng cũng như là nhu cầu sử dụng thực tế. Điều này thì sẽ giúp giải quyết các cái vấn đề mà mạng WAN truyền thống gặp phải, như là cái mức độ tự động hóa chưa cao này, rồi là mức độ thông minh của mạng cũng chưa cao này, hay là không nhìn được thực trạng của mạng cũng như là các cái chi phí về vận hành hay là bảo trì cao. Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu nhanh cho các bạn những cái đặc điểm cũng như là tính năng cơ bản nhất về router MyPool MP1800X-40W. Nếu các bạn có thắc mắc hay là câu hỏi nào thì có thể cứ comment ở bên dưới hoặc là liên hệ với CNTT Shop nhé, để được bên mình hỗ trợ giải đáp. Và nếu thấy video này hữu ích thì đừng quên ủng hộ mình một like, share và subscribe nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã dành thời gian theo dõi video này. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.